Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Năm 2018 của Song Tử, giải mã vận mệnh từ A đến Z. Tử vi cung Song Tử 2018. Mọi thứ giữ ở mức trung bình, ngoài ra, bạn sẽ tiếp tục phải chịu khá nhiều áp lực trong năm nay. Năm 2018 của Song Tử, tình hình tài chính của Song Tử không được ổn định, dễ bị hao tiền tốn của. 1. Tổng quan Tử vi cung Song Tử 2018. Tử vi cung Song Tử 2018. Nhìn chung, mọi thứ của cung Song Tử đang giữ ở mức trung bình. Ngoài ra, bạn sẽ tiếp tục phải chịu khá nhiều áp lực trong năm nay. Tháng 4, 8 và 10 do ảnh hưởng của sao thủy nghịch hành. Cuộc sống của bạn hoàn toàn thay đổi, khó có thể kiểm soát được mọi việc. Song Tử thường có những suy nghĩ ngắn hạn, dễ đưa ra những quyết định sai lầm dẫn đến những rắc rối không đáng có. Tuy nhiên, những tháng còn lại không bị ảnh hưởng của sao thủy nghịch hành, nên Song Tử vẫn có những cơ hội tốt cố gắng nắm bắt. Về công việc, Song Tử chịu áp lực tương đối lớn, đa phần do chính mình gây ra. Áp lực từ cấp trên thì ít, còn áp lực do bạn tạo ra vì cả nghĩ là nhiều. Bạn bị động trong công việc, nên thường xuyên phải đối phó với những tình huống bất ngờ, dẫn đến kế hoạch bị hỏng do không khả thi. Mặc dù bạn đủ khả năng đối phó, nhưng lúc này quá hoang mang lo lắng, nên nhiều lúc không biết nên làm gì, áp lực lại càng gia tăng. Tuy nhiên, trong năm nay vẫn có những tháng khả quan như tháng 1 và 5. Xem tử vi 2018 của 12 cung hoàng đạo. Tình hình tài chính của Song Tử không được ổn định, dễ bị hao tiền tốn của. Mặc dù nguồn thu ổn định, nhưng có rất nhiều khoản chi phí ngoài dự tính như tiếp khách, thăm nom người bệnh, vân vân. Bạn cũng sẽ nhận được nhiều lời mời đám cưới, hoặc một số vấn đề xảy ra trong gia đình buộc phải chi tiêu nhiều. Vì vậy, năm nay, nên dành riêng một khoản tiền để bạn chủ động trong trường hợp khẩn cấp. Trong tình yêu, Song Tử luôn luôn chú ý hơn đến sự hài lòng về mặt tinh thần của đôi bên. Bạn quan tâm tới tương lai về chuyện tình cảm này. Vì thế, mặc dù là người không thực tế trong chuyện yêu đương, nhưng bạn đứng trước quyết định kết hôn bạn lại khá thực tế và chắc chắn. Trong năm 2018 của Song Tử, những người độc thân với bản tính quá mơ mộng, dễ bị tổn thương khi phải đối mặt với thực tế phũ phàng. Điều gì cũng nên cẩn thận, không nên bất cần, vội vàng, mang lại ấn tượng xấu cho đối phương. Bạn cảm thấy khó thoát khỏi những áp lực của cuộc sống, dẫn đến rối loạn tinh thần và những sự cố bất ngờ khiến sức khỏe của bạn bị ảnh hưởng. Do tác động của sao thủy nghịch hành, sức khỏe chịu nhiều tác động tiêu cực hơn, lại thêm tác động của môi trường sống khiến bạn rất nhạy cảm. Do đó, trong năm nay, cố gắng kiểm soát tốt những cảm xúc để cân bằng tốt trạng thái của mình. Bạn vốn có sở trường để khiến cuộc sống của bạn trở nên sôi động, nhiều sắc màu hơn ngay cả khi những thứ xung quanh không lung linh đến vậy. Nhờ đó mà cuộc sống của bạn trở nên tuyệt vời hơn. Vì vậy, đừng e sợ vì những tác động xấu của những hành tinh vây quanh mình, mà hãy tận hưởng những điều bạn cảm thấy là tốt đẹp, ý nghĩa trong cuộc sống. 2. Tử vi cung Song Tử 2018 tình hình công việc. Giải mã bí ẩn mật ngữ 12 chòm sao. Vào tháng 1, với sự hỗ trợ của sao thủy, công việc suôn sẻ. Nếu ai đang tìm việc làm sẽ tìm được công việc như ý. Bạn cũng dễ đạt được mục tiêu và các kế hoạch đã đề ra. Tuy nhiên, thời gian không may mắn là từ tháng 2 đến tháng 4. Vì công có lúc thăng lúc trầm. Dù trước đây hay được nhận những lời khen ngợi của cấp trên, nhưng lúc này bạn không nhận được sự quan tâm nào mà cũng không hiểu nguyên nhân từ đâu. Từ ngày 21 tháng 5 đến 21 tháng 6, nhờ mặt trời hỗ trợ mà Song Tử vô cùng thành công trong công việc. Cơ hội thuận lợi cho bạn thể hiện tài năng của mình trong công việc. Những người đang tìm việc tràn đầy năng lượng tích cực. Hãy để cho nhà tuyển dụng thấy được điểm mạnh của bạn, nhờ đó, cơ hội được nhận việc rất cao. Đôi khi bạn vướng phải những khó khăn, nhưng bạn biết cách làm thế nào để cho mọi thứ quay về guồng quay cũ. Hỗ trợ cho sự nghiệp của mình. Đừng quên đền đáp công lao những người đã hỗ trợ bạn. Vì có như thế, con đường tương lai mới thực sự mở ra trước mắt bạn.
Nửa cuối năm là thời gian bận rộn nhất, đặc biệt là nửa đầu tháng 10 và cuối tháng 12. Do gặp sao thủy nghịch hành nên bạn phải đi công tác nhiều hơn. Có thể là chuyến đi đàm phán cho một hợp tác lâu dài, hoặc nhận nhiều nhiệm vụ không thể chối từ của cấp trên. Tóm lại, thời điểm này, bạn rất bận rộn và thường xuyên phải di chuyển. 3. Tử vi cung Song Tử 2018 tình hình học tập. Tiếp nối tử vi năm 2017 của Song Tử. Năm 2018 khả năng suy nghĩ của Song Tử bị sao thủy nghịch hành kiểm soát, nên thường xuyên bị nhầm lẫn, dễ dẫn đến sai sót. Tháng 4, 8, 11 do bị sao thủy nghịch hành, bạn không thể giữ được sự điềm đạm, không chịu học hỏi, giảm hứng thú học hành. Nhiều lần, bạn cố gắng kiềm chế những suy nghĩ của mình, nhưng không có kết quả, dễ bị tác động, sao nhãng vì những thứ khác xung quanh. Năm 2018 của Song Tử, từ giữa tháng 5 cho đến tháng 6 việc học tập đã khởi sắc. Bạn nên đẩy nhanh tốc độ, vì lúc này sao thủy xuất hiện trong khu vực học tập giúp bạn tư duy cởi mở hơn. Bạn tò mò tìm hiểu về mọi thứ và có những thay đổi có lợi cho việc tiếp nhận kiến thức. Hơn nữa, bạn vốn là người giỏi giao tiếp nên được mọi người đánh giá cao. Trong học tập bạn thể hiện sự nhanh nhẹn, tích cực và khả năng tư duy. Tại thời điểm này cũng trùng với kỳ thi tuyển sinh đại học. Bạn không phải lo lắng gì quá nhiều vì kiến thức của bạn khá vững. An tâm có thể vượt qua kỳ thi một cách dễ dàng. Tháng 12 tình hình học tập cũng không đến nỗi tệ. Sao Mộc xuất hiện trong nhà thứ 6 của bạn liên quan đến học hành. Nhờ đó, Song Tử có thể đạt được thành tích cao. Có cơ hội gặp gỡ những người cho bạn lời khuyên hay ho cho việc chọn trường. Học tập tốt mang lại cho bạn một cảm giác vô cùng tự tin. Một số người còn nhận được học bổng du học. Nếu điều kiện gia đình cho phép thì đừng bỏ lỡ cơ hội hiếm có này. 4. Tử vi cung Song Tử 2018 tình hình tài chính. Nửa đầu năm, cung Song Tử khá hài lòng với tình hình tài chính của mình. Nhìn chung, mọi việc được phân bổ tốt. Từng bước bạn đã hiểu rõ ràng về tình hình tài chính của bản thân, thực hiện các giải pháp rất cẩn thận. Đối với những ai nghĩ rằng mình không có khả năng kiểm soát tài chính, hãy nghe những lời khuyên của bạn bè. Tháng 4 và 5, dưới tác động của sao Kim và sao Thủy, bạn có rất nhiều ý tưởng để kiếm tiền và khá chủ động trong việc này. Tuy nhiên, khi cho rằng kế hoạch của mình khả thi, bạn chi rất nhiều so với thu. Do đó, dù chưa biết kế hoạch này không chắc chắn có mang lại lợi ích hay không, nhưng việc đánh giá tiến hành nghiên cứu thị trường cần phải nghiêm ngặt. Nếu không mọi thứ sẽ là vô nghĩa. Vào tháng 10 và đầu tháng 12, sao Thủy tác động tốt tới tình hình tài chính của bạn. Đối với những ai có nguồn tiền sẵn có lớn, đã bắt đầu nghĩ tới các hoạt động đầu tư, họ háo hức tìm các cơ hội kiếm tiền nhanh chóng. Nhưng những nỗ lực này không thành công rực rỡ. Thường là một khoản đến sẽ có một khoản đi, vì vậy hãy cân nhắc cẩn thận. 5. Tử vi cung Song Tử 2018 chuyện tình cảm. Bói tình yêu 12 cung Hoàng đạo. Với ai đã kết hôn, dưới sự tương tác của sao Thủy và tiểu hành tinh Juno, đời sống tình cảm tương đối hài hòa và hạnh phúc. Nửa cuối tháng 7, 8 và 10 rất tốt để tạo ra một bầu không khí hiền hòa trong gia đình. Nếu hai vợ chồng có những vấn đề trong quá khứ chưa được giải quyết, thì thời điểm thích hợp để hòa giải là ngay trong tháng 1. Vì có Juno ghé thăm nên Song Tử rất dễ mang thai. Vì thế, nếu không có ý định có con, nên sử dụng biện pháp phòng ngừa. Với những đôi đang yêu lại trải qua giai đoạn nhàm chán, hai người không nhiều đam mê như trước, ít khi tâm sự với nhau, vì thế mà ra mặt cách lòng. Cảm xúc có biến chuyển tích cực hơn vào cuối năm, nhất là vào tháng 10. Nhờ tác động của Juno, khoảng cách của hai người thu hẹp lại, trở nên gần gũi hơn. Tuy nhiên, khoảng thời gian này sẽ có không ít Song Tử lại có xu hướng có quan hệ với người khác giới. Vì điều này mang lại cho bạn cảm giác mới lạ, mãnh liệt nên thay lòng đổi dạ là điều khó tránh khỏi. Và điều này đi kèm với cả đau đớn của chia ly. Đối với người độc thân, vận đào hoa năm nay tốt vào thời gian tháng 2, 6, 9, 10. Vì thế, nên mở rộng mối quan hệ và đừng ngại nhờ bạn bè,
đồng nghiệp, gia đình giới thiệu để tăng cơ hội tiếp cận nhiều người hơn, tỷ lệ thành công cao hơn. Đôi khi, bạn thậm chí không bận tâm để tìm hiểu người khác phái. Nhưng nhờ một sức mạnh đặc biệt nào đó, khiến bạn để ý tới một người mà chính bạn cũng không ngờ tới. 6. Tử vi cung Song Tử 2018 tình hình sức khỏe. Năm 2018 của Song Tử. Đầu năm cung Song Tử chịu nhiều áp lực từ thể chất đến tinh thần đều không được để tâm. Lý do chủ yếu là vì quá bận rộn hoặc đôi người vì lười biếng nên không tập thể dục. Thêm vào đó là những cảm xúc tiêu cực không được xử lý kịp thời, nên theo thời gian đã khiến bạn bị suy giảm tinh thần. Bạn nên để ý tập thể thao và giao tiếp nhiều với mọi người để giảm bớt căng thẳng. Vào tháng 9, sức khỏe dần ổn định nhờ vào việc bạn chú ý tập thể dục nhiều hơn và có nhiều cơ hội tham gia vào các hoạt động vui chơi giải trí. Những căng thẳng cuộc sống xảy ra trong nửa đầu của tháng 9 hoàn toàn không đủ làm khó bạn. Nếu bị bệnh, nên tập trung điều trị trong tháng, vì bạn có cơ hội gặp bác sĩ giỏi hoặc tìm được phương pháp chữa chạy phù hợp. Nếu sức khỏe của bạn ổn định, thì tháng này nên tiếp tục duy trì thói quen tốt, đảm bảo sức khỏe của bản thân. Tử vi cung Song Tử 2018. Nửa cuối tháng 11, 12 Song Tử có cơ hội để đi du lịch nhiều hơn, bạn nên dành thời gian để nghỉ ngơi, xả stress. Những tháng cuối năm được xem là mệt mỏi nhất trong năm, cơ thể lẫn tinh thần dễ bị suy nhược. Bạn nên đi massage để thúc đẩy tuần hoàn máu, giảm các triệu chứng bất lợi cho cơ thể và giảm bớt áp lực. Không nên làm việc quá sức chịu đựng quá lâu nếu không có nguy cơ đột quỵ. Hơn nữa, khi điều khiển xe lưu thông trên đường, Song Tử đặc biệt phải cẩn thận. 2 tháng cuối năm này dễ bị tai nạn, nên không được uống rượu bia hoặc lúc quá mệt mỏi thì không nên lái xe. 7. Tử vi cung Song Tử năm 2018 theo từng tháng. Tháng 1, nửa năm đầu của Song Tử khá thuận lợi. Mặc dù còn rất nhiều khó khăn, áp lực và rủi ro nhưng bù lại là cơ hội thăng tiến. Thời điểm này cũng nên tập trung cho việc học tập. Cuộc sống hôn nhân càng ngày càng cải tiến theo chiều hướng tích cực nhờ sự lạc quan, vui vẻ của bạn. Tình hình tài chính khá khả quan. Bạn được nhận thêm những khoản tiền thưởng. Lúc đó nhớ mua một số món đồ đáng giá để tự thưởng cho bản thân. Tháng 2, nhiều hành tinh xuất hiện trong khu vực của Song Tử, mang lại cho bạn sự hài hòa các mối quan hệ từ môi trường làm việc cho đến cuộc sống riêng tư. Bạn sống gần gũi, hòa đồng hơn với mọi người. Cộng với sự xuất hiện của sao Mộc và sao Hỏa rất phù hợp cho việc hợp tác kinh doanh. Công việc mang lại nhiều động lực và bạn cảm thấy mọi việc suôn sẻ hơn. Đồng nghiệp cũng là người truyền cảm hứng cho bạn trong công việc khi ai cũng vui vẻ hỗ trợ nhau, nhờ đó công việc trở nên hiệu quả hơn. Tháng 3, trong tháng này bạn chịu nhiều cản trở, vì một số người có chức vụ tỏ ra quá thận trọng, khiến bạn tốn khá nhiều thời gian để thuyết phục gỡ bỏ rào cản. Mặc dù đào hoa nở rộ, nhưng hầu hết các mối quan hệ đều khá là mơ hồ. Nếu bạn độc thân dễ rơi vào tình trạng rối ren, khó xử. Bạn nên cố gắng đứng ở vị trí của người khác để đánh giá vấn đề, tránh để chúng sai lệch. Tinh thần của Song Tử vẫn rất lạc quan ngoại trừ việc bạn cần chú ý cẩn thận khi ký kết hợp đồng hợp tác với ai đó. Bạn dễ bị tổn thương trước sự bảo thủ và cứng đầu của đối phương. Tháng 4, nhìn chung, tình hình tháng này đã khá hơn so với tháng trước. Bạn tiếp tục duy trì trạng thái ổn định trong công việc. Bạn khá tập trung khi làm việc nhưng luôn phải làm việc một mình, nên cảm thấy rất vất vả. Vì vậy sẽ có thể cảm thấy bị kiệt sức nhưng bạn vẫn nỗ lực với hy vọng có được kết quả tốt hơn. Đừng quên ngủ đủ giấc, không nên chịu stress quá lâu, ảnh hưởng tới sức khỏe và như thế lại tiếp tục khiến bạn khó ngủ, tạo nên một vòng luẩn quẩn. Tháng 5, tử vi tháng 5 của Song Tử chủ yếu gặp vấn đề trong chuyện tình cảm. Việc bày tỏ cảm xúc của mình là tốt, nhưng bạn nên tinh ý hơn, đừng vô ý đến mức làm phiền người khác như thế. Một số bạn vì quá bận rộn, nên không đủ thời gian chăm sóc một nửa của mình, khoảng cách giữa hai người càng lúc càng xa. Đừng quên những hành động lãng mạn để bày tỏ tình cảm dành cho đối phương. Vì chỉ có như thế mọi việc mới ngay lập tức được hóa giải. Về sức khỏe, Song Tử nên học cách kiểm soát cảm xúc của mình.
vì thường xuyên tức giận sẽ là nguyên nhân gây tổn thương các bộ phận bên trong cơ thể. Ngoài ra, bạn phải thường xuyên tập thể dục, có thể là các môn thể thao ngoài trời như bơi, chạy bộ. Hơn nữa, cũng phải chú ý nhiều hơn tới chế độ dinh dưỡng của đồ ăn mỗi ngày. Tháng 6 năm 2018 của Song Tử. Trong tháng này, tiến độ công việc của Song Tử chỉ ở mức trung bình. Nhưng nếu bạn tập trung từng bước hoàn thành từng nhiệm vụ, thì nhất định sẽ có một tháng thành công. Rất nhiều Song Tử chịu khó áp dụng công nghệ mới, nhằm mục đích nâng cao hiệu quả hơn nữa trong công việc. Những ai đang kinh doanh thì tình hình tháng này đã được cải thiện hơn so với tháng trước. Lượng khách ổn định, bộ máy tổ chức hoạt động ổn định. Về mặt học tập, bạn phải tập trung cao độ chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới. Để việc học bớt nhàm chán nên cố gắng tương tác với mọi người nhiều hơn. Vì ngồi lì một chỗ sẽ không làm cho bạn cảm thấy vui vẻ gì khi học tập. Tháng 7, về tổng thể, tình hình của Song Tử trong tháng này được đánh giá không thực sự tốt. Khi mọi thứ khá đều đều dù bạn vẫn nỗ lực làm việc và sáng tạo, với mong muốn có được những tràng pháo tay của mọi người. Tài chính có dấu hiệu tăng nhẹ, nhưng có những khoản chi tương đối lớn xuất hiện. Tình yêu gặp khá nhiều chông gai. Những ai đã có người yêu vẫn cảm thấy có chút cô đơn trong lòng. Những người độc thân cũng gặp chướng ngại. Có thể bạn vô tình trở thành kẻ thứ ba nên phải tìm cách thoát ra khỏi mối quan hệ này. Tháng 8, công việc khá suôn sẻ, bạn có một số ý tưởng tốt và ngay lập tức có thể đưa vào áp dụng. Nhờ sự giúp đỡ của mọi người, bạn khá tự hào với kết quả đạt được. Tâm trạng của bạn trong thời gian này khá tốt. Hãy cố gắng phát huy trong công việc cũng như cuộc sống. Chắc chắn bạn sẽ không hề thất vọng với nỗ lực bạn đã bỏ ra. Tháng 9, toàn bộ nguồn lực của bạn nhanh chóng được nâng cao. Tất cả các ngôi sao tập hợp sức mạnh chỉ để giúp bạn tỏa sáng. Vì thế, dường như các khía cạnh bùng nổ. Trong công việc, đôi lúc bạn bốc đồng đãng trí. Nên để ý tới cảm xúc của mình để kiểm soát và dập tắt sớm những phản ứng tiêu cực. Bạn gặp nhiều may mắn trong tháng này, nên thậm chí gặp khó khăn cũng có người giúp sức. Bạn có thêm những trải nghiệm tuyệt vời, khiến bạn trở nên sáng tạo và cởi mở hơn về tư duy. Tháng 10, bạn không có hứng tham gia vào cuộc tranh cãi hay cạnh tranh với bất cứ ai. Dù xảy ra xung đột, bạn không muốn lãng phí thời gian, công sức vào những cuộc cãi cọ nên bạn cố tránh mặt. Trước những căng thẳng đối mặt thường ngày, giải pháp tốt nhất là một kỳ nghỉ để bạn được thư giãn, nghỉ ngơi một cách trọn vẹn. Tháng 11, một tháng may mắn về mặt tiền bạc, bạn có thể mua xổ số vì có cơ hội trúng thưởng rất cao. Bạn nên tham gia các hoạt động phúc lợi công cộng vì đây là cơ hội bạn có thêm bạn mới, có thể vô tình bạn tìm thấy cơ hội cho riêng mình. Nguồn thu nhập tương đối ổn định, tiền bạc có dấu hiệu khởi sắc, là cơ hội tuyệt vời cho những ai đứng lên sau khi kinh doanh đổ bể hay phá sản. Có những cơ hội kinh doanh mới vô cùng cám dỗ, nhưng bạn vẫn nên cẩn thận thì hơn vì trong đó vẫn tiềm tàng nhiều điều bất ổn. Tháng 12 năm 2018 của Song Tử. Chuyện tình cảm không được tốt khi đây là một tháng với nhiều cảm xúc biến động. Có quá nhiều người quan tâm và đưa ra cho bạn nhiều lời khuyên khác nhau. Nhưng bạn không biết nên nghe theo và làm theo ai. Nhưng trong thực tế, Song Tử là người rất khó hiểu. Do đó khi có nhiều người đưa ra yêu cầu hay thể hiện sự quan tâm, bạn đều gạt đi vì không thích. Cách duy nhất bạn đối phó với tình huống này là trốn tránh và tự tìm cách riêng để giải quyết, chứ không nghe theo bất cứ ai cả. Ngoài tử vi năm, tử vi tháng, tử vi tuần của 12 cung hoàng đạo, mạng y tế liên tục cập nhật nội dung tử vi hàng ngày 12 cung hoàng đạo chi tiết, nhằm mang tới những thông tin và gợi ý hữu ích giúp bạn làm chủ mọi tình huống trong cuộc sống. Nguồn: lịch ngày tốt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y Tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.